very grateful to God that most of you came back. Cảm ơn Chúa, quý vị đã quay trở lại lớp học. I'm just kidding. Tôi chỉ nói giỡn vui thôi, biết rằng quý vị rất là sốt sắng muốn học. I'm going to try to move faster. Tôi mong ước sẽ đi nhanh hơn. But many of the slides that we'll look at, we really talked about in detail already. Bởi vì có rất là nhiều những cái slide show chúng ta đã đề cập đến cụ thể rồi. But I'm just we're going to start moving through some slides and just make some comments on some of those slides and see if we can cover from my end of things a little bit more ground. Vì thế mà sẽ lướt qua những cái slide sau tại đây và sau đó sẽ đưa ra những cái gợi ý hỗ trợ chúng ta có thể nắm vững được những cái điều mà chúng ta cùng nhau trao đổi. And it's just before 11 o'clock. What time are we planning for lunch or noon? Okay. Bây giờ là chuẩn bị 11 giờ, chúng ta học tới 12 giờ, sau đó chúng ta nghỉ ăn trưa. Okay. Thank you. Cảm ơn quý vị. So this process of spiritual formation that we've been talking about. Như vậy về cái tiến trình mà chúng ta đề cập tới định hình đời sống tâm linh. At this point, I just want to read this definition and make one additional comment. Và trong cái phần này tôi muốn đọc lên cái định nghĩa và đưa ra một cái nhấn mạnh hay một cái gợi ý tại đây nữa. That ultimately, spiritual formation is being conformed into the image of Christ Himself, but for the sake of others. Nhưng mà cái điều chúng ta muốn nhấn mạnh ở đây đó là định hình đời sống tâm linh, đó là một cái tiến trình định hình hay là hình thành nhân cách của chính Chúa Giêsu Christ vào trong đời sống của mỗi một cơ đốc nhân. Nhưng cái điểm chính đó là vì ích lợi của những người khác. By adding the phrase for the sake of others, it is not meant at all in any way to diminish how important or loving or loved you are in the process of you being conformed into the image of Christ. Vậy dĩ nhiên khi mà chúng ta đề cập thêm cái phần đó là vì lợi ích của những người khác, dĩ nhiên điều đó không có liên quan hay là không có làm giảm đi cái ý nghĩa của vấn đề chính bản thân của mỗi người chúng ta trong tiến trình định hình đấng Christ ở trong đời sống của chúng ta. Chúng ta yêu mến Chúa, bày tỏ tấm lòng của chúng ta đối với Chúa. But instead, being conformed in the image of Christ for the sake of others is a natural outgrowth of being and growing in the image of Christ. Và chúng ta nhìn thấy rằng thay thế cái sự việc để chúng ta hiểu rõ trong cái tiến trình định hình đời sống tâm linh của chúng ta trở nên giống Chúa Giêsu Christ hơn, thì điều đó giúp cho chúng ta bày tỏ cái đời sống của chính mình trong cái sự việc trở nên giống đấng Christ là vì cớ ích lợi cho những con người xung quanh chúng ta. The very reason oranges come from an orange tree is because of the DNA of the orange tree. Dạ, và chúng ta nhìn thấy khi chúng ta có trái cam nó xuất phát từ cây cam, vì cớ cái cây cam nó có cái DNA để nó hình thành ra những trái cam. The very quality of the fact that we would in fact want to and love to and in reality do serve others is because that Christ, the faith of Christ is being formed in us. Và cái điều mà chúng ta thấy cái phẩm chất, cái số lượng và tình yêu, cái sự quan tâm, cái sự phục vụ mà mỗi chúng ta đối với những con người khác là vì nó xuất phát từ cái nguồn gốc của cái tình yêu chính của Chúa Giêsu Christ được định hình ở trong đời sống của chúng ta, mà nó trào dâng ra đối với những con người xung quanh chúng ta. Let me play this out for just a second. Và tôi muốn lặp lại cái chỗ này một tí xíu. If we as the church as a whole or we as believers individually, ngay cả khi chúng ta như là một cá nhân của mình hoặc là toàn thể hội thánh của Chúa, if we view helping others khi chúng ta giúp đỡ cho những con người khác as something we should do for lesser people, đôi khi có những điều chúng ta làm ít đi đối với một số người, then we miss the point. thì đôi khi chúng ta đã bỏ qua một số điểm. Because the
the Bible says that we should not view ourselves as more highly than we ought or even better than others. Bởi vì Kinh Thánh của Chúa dạy chúng ta rằng chúng ta không có thể nhìn xem chính chúng ta cao hơn hay là giá trị hơn những người khác. So if we go out there Nếu and chúng ta đi ra bên ngoài and you know we take pity on homeless people, let's say. chẳng hạn chúng ta cảm thấy thương xót cho những hay là thương hại cho những cái người nghèo khổ, những người homeless, vô gia cư. So we're going to go out there and collect blankets and take them and give them to the homeless people, and there's something in us that all of a sudden says, like, boy, we feel really good because we really helped those poor people. Và đôi khi nhiều lúc chúng ta bắt đầu đi gom góp những cái mền áo mà giúp đỡ cho những cái người không nhà cửa, và đôi khi chúng ta giúp họ xong thì chúng ta quay trở về và mình cảm thấy rằng tôi cảm thấy thật là tốt, ích lợi vì mình đã giúp đỡ cho những người nghèo khổ đó. We have missed the point. Nhưng mà chúng ta đã bỏ qua cái điểm chính yếu ở đây. But if we are moved by the love of God for those people, Nhưng mà nếu chúng ta được sự cảm thúc của Thánh Linh của Chúa, yêu mến những cái người vô gia cư, vô nghề nghiệp đó, or we feel compassion rather than pity, và chúng ta cảm thấy cái lòng thương xót hơn là cái lòng thương hại họ, and we reach out and we help in the name of God, in the name of và Jesus, khi chúng ta nhân danh Chúa mà ra đi để giúp đỡ những con người đó, and we are walking away without one sense of boy, they should be thankful. và chúng ta khi làm xong chúng ta bước đi ra không có một cái mãi may suy nghĩ rằng những người đó phải biết ơn mình. In other words, if by helping the homeless or helping an individual that God lays on your heart, if we respond in God's love and in obedience to God's direction, then we are cooperating with the Spirit and living out the faith of Christ, or living out of the image of Christ that has come to take place in us up to that point. Như vậy khi mà chúng ta ra đi giúp đỡ, yêu thương, quan tâm, lo lắng cho những con người khác với cái sự thúc giục, cái sự cảm thúc của Chúa, hay là với cái tình yêu, cái sự sống của Chúa ở trong đời sống của chúng ta, và bởi đức tin của Đấng Christ ở trong đời sống của chúng ta, thì chúng ta tăng trưởng cái đời sống, đó là chúng ta làm công việc của Chúa, chứ không phải là chúng ta làm để chúng ta được điều gì, nhưng mà vì cái sự sống của Chúa ở trong chúng ta nó tuôn tràn để yêu thương, để giúp đỡ những con người kia. You remember from the Gospels that the Pharisees would stand on street corners and pray long prayers, and eloquent and memorized and all that other kind of stuff, and Jesus commented, they have their reward. Và chúng ta nhớ rằng ở trong phúc âm của Chúa đề cập tới những người Pha-ri-si, họ đứng ở ngay ngã tư đường, họ cầu nguyện với những từ ngữ văn hoa bóng bẩy, với những cái câu cầu nguyện thật là dài, và Chúa Giêsu rằng những người đó họ đã được phần thưởng của họ rồi. Obviously, in the content of that prayer, the Pharisee says, "My God, I thank you that I am not as other men." Và đôi khi chúng ta thấy trong cái mạch văn ở đó thì người Pha-ri-si cầu nguyện rằng, tạ ơn Chúa, con không giống như cái người thâu thuế gian ác kia đâu. Out of the issues of the heart, the mouth speaks. Bởi vì Thánh Kinh của Chúa bày tỏ rằng hễ điều gì đầy trong lòng thì miệng sẽ nói ra. So Christ obviously was not being formed in that person in that regard. Cho nên chúng ta nhìn thấy rằng trong cái câu chuyện đó, trong cái bối cảnh đó, thì Đấng Christ không có được thành hình ở trong đời sống của cái con người đó, vì sự thể hiện ra không thể hiện ra Đấng Christ. Let me do it like this one more time. Tôi muốn làm điều này một lần nữa. When I was growing up, khi tôi lớn lên, I grew up in a very challenging home, although I didn't know it at the time. Và thật sự tôi lớn lên trong một cái gia đình, một cái môi trường rất là thách thức, ngay cả khi lúc đó tôi không biết. My mother was very loving, but my father, and these are his words, my father was a scoundrel when I was young. Scoundrel, despicable character, jerk.
Nghĩa là mẹ của tôi thì rất là đáng yêu, rất là dễ thương, còn ba của tôi thì rất là kỳ cục và người ghen ghét, đáng ghét. The word jerk is a very important word in the Greek. I want you to know that. Và biết là cái từ chốt, cái từ mà kẻ giữ kẻ gian ác trong cái từ tiếng Hy Lạp, Greek rất là đặc biệt. But in some senses, it was not all his fault. Nhưng mà trong một cái cảm nhận nào đó, nó không phải là lỗi của ba tôi. You see, my father had as a father a man who was married 5 times. Bởi vì trong cái hoàn cảnh của ba tôi thì ba tôi có một người ba lập gia đình 5 lần. Born in Florida, raised in Georgia. Sinh ra ở tại Florida mà lớn lên ở tại Georgia. And for quite a period of time, his father was a cotton farmer. Và trong một cái giai đoạn thì cha của tôi làm ở các nông trại. And if my father wasn't in the field physically at 5 a.m. with mules plowing the fields, my grandfather, his father, would take a hickory switch and wake him up by switching him. Và ba của tôi phải làm việc ở tại các nông trại từ 5 giờ sáng, như là đi làm việc chung với mấy con bò, vân vân. Nhưng mà để đánh thức dậy là ba của ba tôi, nghĩa là ông nội tôi, là cầm những cái roi tới đánh thức ba của tôi vậy. I remember a story that my father told me that the only reward my father would ever get in those early days when he was 12, 13, 14 was that on a Saturday, if he could plow so many rows for the cotton with the mules, that his father would give him like a dime to go to the movies. Và thực sự mà ba tôi kể lại câu chuyện mà tôi có nhớ được trong cái thời kỳ niên thiếu của ba tôi, mà cái lúc mà có thể nhận được cái phần thưởng là ngày thứ Bảy mà ông ta phải cày thật là nhiều những cái cánh đồng mà bông như vậy, mà với con bò thì mà nếu mà cày nhiều như vậy thì ông nội mới có thưởng cho một ít tiền để mà đi xem phim ngày thứ Bảy. And the next thing I'll say is both funny and sad at the same time. Vì thế mà đôi khi tôi muốn nói cái phần tiếp theo là vừa vui mà vừa buồn là thế này. My father was so motivated by getting that dime and getting to go to the movie on a Saturday. Vì thế mà ba của tôi rất là được sự thúc giục, được động lực rất là lớn để làm sao mà ngày thứ Bảy có thể làm tốt để mà nhận được cái tiền đó để đi xem phim. That in the course of one year, my father ran 3 sets of mules to death. Và có nghĩa là vì ông làm quá đi, cho nên trong một năm nhiều khi làm cho 3 con bò chết đi. And my grandfather was getting so furious at the guy that kept selling him the mules, that he was saying, "Well, you're selling me sick mules, or mules that just die real quickly." But really, my father was running them so hard just so he could go to the movies. Và xin lỗi, con lừa phải không ạ? Bởi vì thật sự mà đến nỗi ông nội thì ông lại nghĩ rằng giống như là cái người mà bán lừa để mà cày thì vậy có lẽ là đưa con bị bệnh hay này kia. Nhưng mà thật sự không phải vậy, vì cớ là ông ba của tôi, ông muốn để có được cái tiền thưởng ngày cuối tuần, cho nên ông bắt mấy con này nó làm việc quá sức của nó đi, cho nên nó bệnh nó chết. My father went on to be married 4 times. Ba của tôi lập gia đình 4 lần. Now, in the course of being raised by my mother, a single mother that would work 2 jobs in order to make things work, because my father was less of cared less than he should have cared for his family in practical ways. Cho nên trong cái hoàn cảnh của ba của tôi thì ông được nuôi dưỡng trong hoàn cảnh thiếu đi cái tình yêu thương, thiếu đi cái sự quan tâm, vì cớ gia đình đổ vỡ, cho nên một người mẹ không chồng mà nuôi con, thành ra ông lớn trên một hoàn cảnh rất là tội nghiệp. So when I was being raised in that atmosphere, vì thế khi tôi được lớn lên ở trong một cái bầu không khí như vậy, when you're a child, that's the only atmosphere you know, so you don't really know if that's bad or great or whatever. It's just what you're being raised in, and so I don't have bad feelings about that, just so you know. Và thực sự khi mà tôi còn nhỏ thì tôi lớn lên trong cái môi trường đó thì thật sự không có cái sự so sánh là tốt hay là xấu hay gì cả, thành ra chỉ được lớn lên trong cái môi trường như vậy. Và muốn cho quý vị biết là tôi không có cái suy nghĩ gì trong cái môi trường mình lớn lên. And like with Joseph, God can use circumstances for good in your life that you would have never scripted or wanted to occur, but God can use those even less than good things. Và ngay cả chúng ta thấy trong cái câu chuyện của Joseph,
Chúa có thể sử dụng những cái hoàn cảnh của ông để đem tới những cái sự biến đổi ích lợi ở trên đời sống của ông, ngay cả khi cảm thấy bất lợi cho chính bản thân của ông. And so I said that to say this. My grandfather then stepped in on my mom's side, my mom's dad, stepped in and became kind of like a surrogate parent father to us. Dạ, và lúc bây giờ trong cái bối cảnh hoàn cảnh sống của má tôi và chúng tôi thì ông ngoại, nghĩa là ba của má tôi bắt đầu mới bước vào để mà giúp đỡ gia đình, thì giống như trong cái cương vị là người ông và người cha ở trong gia đình. But over the course of time, as I became a teenager, and then, mid-teenager, 18 years old, my speech was profane. If I spoke 10 words, 3 of them would be swear words. Yeah. Và thực sự vì thế mà trong cái tuổi vị thành niên của tôi thì trong cái giai đoạn đó tôi sống rất là xấu. Thành ra nếu mà nói 10 câu hay là 10 chữ thì trong đó là 3 chữ là xin lỗi là chữ đệm rồi, là chữ tục tiểu rồi. And truthfully, in my heart, I didn't mean anything bad by it. It was just a way to make myself seem older or bigger, or like we like to say, profanity or swearing is just a lazy man's way of emphasizing. Yeah. Và đôi khi thực sự lúc đó vì nói cách như vậy thì đôi khi cảm giác giống như là mình lớn thì mình trưởng thành, và nó cũng có thể bày tỏ một điều là nói lên một người lười biếng, nói những cái từ ngữ tục tiểu như vậy để khẳng định mình. But I could tell, occasionally it really embarrassed my grandfather that I spoke this way. Và thật sự điều đó nó cũng làm cho ông ngoại của tôi cảm thấy rất là xấu hổ khi mà thấy có đứa cháu ngoại mà mở miệng ra nói bậy bạ không à. So to fast forward in my life, at age 21, I accepted Christ. Nhưng mà tiếp theo những năm tháng tới thì sau đó năm 21 tuổi thì cảm ơn Chúa, tôi gặp gỡ Chúa, tiếp nhận Chúa Giêsu làm cứu Chúa đời sống mình. And then eventually my wife and I, a few years after we were married, had our first son that was born. Yeah. Và sau đó thì chúng tôi lập gia đình, tôi và vợ tôi lập gia đình với nhau, và một vài năm sau đó thì có đứa con trai đầu lòng. And we had moved from LA area of California to Anchorage, Alaska, and we were living in Anchorage, Alaska, my wife and I. Yeah. Và sau đó thì chuyển gia đình từ Los California lên tới Anchorage, Alaska để sống. And eventually in Alaska, of all places, my wife and I began to attend church, and I accepted Christ in a church in Anchorage, Alaska. Yeah, và cảm ơn Chúa, trong những ngày tháng gia đình sống ở tại Alaska thì vợ chồng chúng tôi đi nhà thờ, và tôi tiếp nhận Chúa ở tại một hội thánh ở tại Anchorage của Alaska. And then my oldest son was born, and we wanted to dedicate my son, like 2-3 weeks old. Dạ, con trai của tôi được ra đời và muốn dâng nó cho Chúa trong lúc nó khoảng 2-3 tuổi, 2-3 tuần tuổi. So my mother and my stepfather and my grandfather, my mother's father, flew to Alaska for that birth and the dedication of that child. Vì thế mà ông ngoại của tôi, rồi má của tôi và ông dượng cũng bay đến Alaska để cùng dự trong cái lễ dâng con cho Chúa. And so we went to church, the church that I had accepted Christ in, and my son was dedicated by the pastor, and my mother and stepfather and grandfather were proud, proud. Và vì thế mà tại cái hội thánh mà tôi tiếp nhận Chúa, rồi dâng đứa con đầu lòng của mình cho Chúa, và có sự hiện diện của ông ngoại, hiện diện của má tôi và ông dượng, thì làm cho ông ngoại của tôi rất là tự hào. I had only been saved several months. Tôi muốn nói rằng nó chỉ mới diễn ra trong vòng khoảng vài tháng lúc đó mà thôi. So we went to lunch after church and after the dedication. Và sau khi mà giờ nhóm xong, sau cái lễ dâng con xong thì chúng tôi đi ăn trưa. And about halfway through lunch, my grandfather was sitting next to me, and he made the following comment. Và sau khi ăn cỡ nửa bữa trưa thì ông ngoại của tôi ngồi bên cạnh tôi bắt đầu có cái lời góp ý. He said, I don't know what's changed in your life. Và ông nói rằng ông không biết cái điều gì đã thay đổi trong đời sống của cháu.
But I cannot help but notice that you don't swear anymore. Nhưng mà thực sự ông ngạc nhiên đó là không biết điều gì diễn ra giúp đỡ cho cháu mà cháu không còn chửi thề nữa, nói tục chửi thề nữa. I almost cry at this because Tôi thật sự không có muốn khóc ở chỗ này. the most amazing thing to me in that moment was Và cái điểm mà cảm xúc nhất và lạ lùng nhất cho tôi trong cái bối cảnh lúc bấy giờ, I never noticed that I had stopped swearing. và tôi không nhận biết được rằng tôi đã ngừng nói tục chửi thề lúc nào mà không biết. And until he said it, I Cho didn't đến khi ông ngoại của tôi nói điều đó, I didn't even recognize that God had done that work in my life, like with a snap of God's fingers. và tôi thật sự không biết rằng Chúa Ngài làm việc như thế nào trong đời sống của tôi mà thay đổi điều đó trong cuộc đời của tôi, giống như là một cái tích tắc của mình vừa búng ngón tay là đổi thay rồi. I suppose I could have spent years trying to stop swearing. Và bản thân của tôi nghĩ rằng với nỗ lực của mình là phải tốn nhiều năm lắm mình mới bỏ cái nói tục chửi thề. But it was just God's grace gift to me about that one thing. Nhưng mà chúng ta nhìn thấy bởi cái sự ban cho đầy ơn điển của Chúa trên cuộc đời của chính tôi về một điểm đó để mà nói lên chính sự lạ lùng của Ngài. I wish he'd have taken a lot of other things away too, but he didn't yet, and I'm still working on those. But Dĩ nhiên tôi rất là mong ước rằng Chúa sẽ dọn những cái điều khác trong cuộc đời của tôi cũng nhanh như vậy nữa. Nhưng mà tôi vẫn còn đang phải giải quyết nhiều điều trong cuộc đời của mình. but the point I'm trying to make is this: Nhưng mà cái điều mà tôi muốn nói ở đây đó là spiritual formation is first and foremost and all God's work. cái sự định hình đời sống tâm linh trước tiên và trên tất cả mọi điều đó là công việc của Đức Chúa Trời làm trong đời sống của mỗi một cơ đốc nhân, mỗi một chúng ta. Now, I want to be careful because we have, I don't even know the right language sometimes. You know what I'm saying? Like, salvation is all of grace, but but we say, but I have to believe. But belief is not a work. You know what I'm saying? We don't count belief as a work. Like you can't work for your salvation. And so some people want to talk about, well, but you believed, isn't that a work? Well, Ephesians makes it plain, that, for by grace are you saved, right? And that not of yourselves, okay? So even, we won't get into the deep theology stuff, but my point is, about all of this, is that there is a cooperative dynamic between us and God, yes. But make no mistake, no amount of your human discipline, no amount of your committed will, no amount of your human effort can result in any spiritual change. God is the one who grants spiritual transformation and change. Now we cooperate with God in some fashion. That's a mystery to me, but I know that the spiritual disciplines play a part in that process. Dạ, và cái điều tôi muốn nói như mà chúng ta thấy đó là Đức Chúa Trời Ngài làm việc trên đời sống của chúng ta giống như chính chúng ta đề cập đến sự cứu rỗi bởi đức tin. Mặc dầu đôi khi chúng ta không hiểu như thế nào mà chúng ta biết rằng sự cứu rỗi bởi đức tin, và khi chúng ta tin chúng ta nhận được sự cứu rỗi. Nhưng mà cái tin ở đây không phải là cái việc lành mà chúng ta làm, không phải là chúng ta làm lành để chúng ta được, nhưng mà bởi chúng ta tin mà chúng ta được. Dĩ nhiên Ephesos đề cập cho chúng ta là bởi nhờ ơn điển, bởi đức tin mà anh em được cứu. Điều đó không phải đến từ anh em đâu. Và dĩ nhiên chúng ta không có muốn đào sâu vào trong cái phương diện thần học ở chỗ này. Nhưng ý muốn nói một điều đó là chính bản thân của chúng ta dự phần chung với Chúa trong cái sự định hình cái đời sống tâm linh của mình, căn cứ vào chúng ta nhờ những cái kỷ luật của đời sống tâm linh để giúp cho chúng ta được tăng trưởng, nhưng mà không phải bởi những cái kỷ luật tâm linh như là cái sự học kinh thánh, như là sự cầu nguyện, như là cái sự dâng hiến đi nhóm lại hầu vị Chúa nó làm cho chúng ta tăng trưởng, mà cái sự tăng trưởng đó là hoàn toàn bởi chính Đức Chúa Trời. Mà dĩ nhiên nó cũng có một phần nào đó của cái sự hợp tác của chúng ta, nhưng mà không phải là hoàn toàn do chúng ta hay là nhất thiết bởi chúng ta, mà có một phần nào đó của chúng ta hợp tác với Chúa, căn cứ vào những cái kỷ luật tâm linh để giúp cho chúng ta tăng trưởng cái đời sống tâm linh của mình hay là nhận được sự biến đổi. Nhưng mà một lần nữa là những cái công việc đó, sự biến đổi đời sống của chúng ta là do chính Chúa làm, chứ không phải nỗ lực của chúng ta dựa vào những điều chúng ta có để mà xúc tiến được cái tiến trình
biến đổi đời sống tâm linh của mình. I can tell he explained something that I really didn't do well at explaining. Thank you. Yes. This next, Richard Foster has written this next quote. It says, "When we despair of gaining inner transformation through human power of will, and when we allow the disciplines, when the disciplines allow us to place ourselves before God so that He can transform us. By themselves, the spiritual disciplines can do nothing. They can only get us to the place where something can be done." Như vậy điều đó bày tỏ chúng ta là mặc dầu bỏ qua tất cả bởi cái nỗ lực của chúng ta để đạt được một cái điều gì ở trong cái đời sống định hình tâm linh của chúng ta, nhưng mà chúng ta biết rằng thông qua cái sự kỷ luật tâm linh cho phép chính chúng ta đưa cuộc đời của chính chúng ta đến với Đức Chúa Trời tại những cái điểm mà Đức Chúa Trời có thể biến đổi đời sống của chúng ta. Cho nên dựa vào những cái kỷ luật tâm linh có thể làm, như mình nói là nếu mình căn cứ vào những cái kỷ luật tâm linh đó, thì nó không có làm được điều gì cho mình. Thì những kỷ luật tâm linh thì chúng ta sẽ đề cập đến, nó có 12 cái kỷ luật tâm linh, giống như là sự đọc kinh thánh, sự tĩnh nguyện, sự cầu nguyện, sự dâng hiến vân vân, hay tất cả mọi cái chúng ta có đề cập. Nhưng mà những cái điều đó nó chỉ giúp cho chúng ta, bởi những cái kỷ luật tâm linh nó chỉ giúp cho chúng ta, đưa chúng ta vào cái điểm mà tại đó Đức Chúa Trời có thể biến đổi đời sống của chúng ta thôi, chứ không phải là dựa vào những cái kỷ luật tâm linh mà đem tới cái sự biến đổi đời sống của chúng ta. So, well, we'll just go on. It's like a farmer. Giống như chúng ta đề cập tới cái người nông dân. This is the way it is with spiritual disciplines. They are a way of sowing to the Spirit. Giống như cái phương cách liên quan tới kỷ luật tâm linh thì nó cũng là những cái phương cách để mà gieo cho cái sự tăng trưởng tâm linh. A seed has some capacity. Chúng ta thấy rằng hạt giống nó có cái khả năng của nó. And according to 1 John, if we're born again, or born of the Spirit, or a child of God, it says that God's seed is in us. Giống như trong thời gian thứ nhất thì đề cập tới khi mà hạt giống của Đức Chúa Trời ở trong chúng ta, hay là chúng ta được sự tái sanh, hay là chúng ta được sanh bởi Đức Chúa Trời, thì hạt giống của Đức Chúa Trời ở trong đời sống của chúng ta. So a seed has capacity, but it must, in that seed, be placed in an atmosphere or around certain nutrients or a dynamic with the earth, let's say, in order to begin to release that capacity for which it was created. Và bởi vì chúng ta biết rằng hạt giống chính nó có cái khả năng để phát triển, để tăng trưởng. Nhưng mà cái điều vô cùng quan trọng là cái hạt giống đó phải được đặt để ở một cái môi trường đầy đủ dinh dưỡng, đầy đủ những yếu tố để nó tăng trưởng, phát triển, thì nó mới có thể khả năng tăng trưởng, phát triển. Vì nếu chúng ta đặt để cái hạt giống ở một cái nơi không có điều kiện để cho nó phát triển thì nó không thể nào phát triển được. So the seed outside the ground, good luck, does nothing. Bởi vì nếu mà cái hạt giống nó mà để một cái nơi đất nào đó mà không phải là trên đất cát để trồng trọt được, hay là các một nơi nào đó, thì hạt giống nó không thể nào mà trồng được. Till the dirt and even water it without seed, guess what? Mud, nothing. Yeah. Và nếu mà không có cái hạt giống mà chúng ta có đất tốt đi nữa, chúng ta chế nước bón phân vô, chúng ta làm thì chẳng qua nó tạo lên một cái đống bùn mà thôi, chứ nó không thể nảy sinh cái sự sống gì ở trong cái điều đó. But take that seed and its created purposeful capacity and put it in the right atmosphere, the ground, and water it and give it its nutrition, and it is set free to transform into its appointed purpose. Và nếu mà chúng ta lấy cái hạt giống đã được tạo dựng từ ban đầu với một cái tiềm năng để phát triển như thế nào đó, và khi chúng ta đưa nó vào trong một cái nơi đất tốt, tại đó chúng ta bón phân, tưới nước, tạo cái môi trường để cho nó phát triển, thì chính cái hạt giống đó nó được tự do, nó được phát triển ra và trở nên theo như cái điều mà nó đã được dự tính phải trở nên như thế nào. So the spiritual disciplines are God